cạn trên bờ, nghĩ về em là tức khẩu thành thơ và điều đó giống như ngoài hàng sờ. Và mỗi khi em buồn, anh thức hết đêm buồn. Cầm anh trang trên tay, mình cùng nhau đi lên ngôi. Đây là tình tay, vương quốc tới vương quyền thôi. Năm tuy lần mình nhầm đôi, mơ là mai đầu, ba lô mình là bút tích, một cơn chân thay trên mây rồi, bởi nhịp đâu còn nhiều người chết, không phải. Đi du lịch thì các bà nhất định phải có một cái em này cho tôi nhá. Mà nhất là đi biển, đi bơi các kiểu luôn. Bạn này là túi chống nước cho điện thoại nha. Túi cài chốt nhựa cho nên rất chắc chắn nước không thể chui vào được luôn. Mà còn dùng cảm ứng được luôn. Có kèm cả dây cho bà nào thích đeo vào cổ này. Tất nhiên là cảm ứng nó sẽ không được nhạy như mình cầm trực tiếp rồi. Mà dùng những cái tính năng cơ bản như là chụp ảnh, nghe nhạc, nghe điện thoại các thứ đều ok nha. Các bác tham khảo đi nhá. Chừng một ngày em đến nơi nhân gian anh không có niềm vui, lời tình yêu xấu xa ai sao sẽ đắm xong bỏ vội đi. Cho sau một ngày em đến cả thế giới thêm một người đi đến nơi mà chỉ có ta, hai người điên tung tăng hát ca. Tình yêu dấu một lời đến cuối chiều kề nói. Cơn sóng vẫn biết rằng người ta luôn nghĩ em thành thơi, mạnh mẽ tư vững nhưng lại yêu đuối chưa được. Chiến thắng tất cả những ngốc ngỡ trước anh, ngọt ngào anh đến đến chạy chờ. Rời xa anh kết thúc đời, lời nói sắc trong chảy những dối lòng. Tôi yêu anh từ mắt đánh nghiêng, từng đưa đến nơi đắm chìm về tình đừng thơ thoát. Người ta ngày nghĩ về anh kia lòng văn vương, không muốn cứ bắt đơn phương. Những cuộc nhắn được đi chuyến xe, người đã biến nỗi nhớ của em thành thói quen. Nhớ bên trước chúng ta chưa đến đâu, đừng chờ bên nhau. Anh vẫn đến anh như là Shoppe hay là Harley Quinn. Nắm tay em đi qua cầu vồng, để làm gió kia lắng xa qua lòng. Những đêm ta như sao trên trời, tình yêu ta như ngàn câu ca dao trên đời. Nắm tay em đi qua cầu vồng, nhìn thành phố như trên cánh. 별이 가는 계절들마다 줄 거야. 그런 말 너를 붙잡을 순 없지만 나는 계절을 놔주지 너에게 이 마음 하늘 비춰주려 해. 나는 더 힘이 마음이. Một nụ cười thì bằng 10 thang thuốc bổ, còn em cười thì sụp đổ vào tim anh. Cơn gió có nghe, tôi nói có thể rằng giờ đây đã yêu rất lâu rồi. Xung quanh toàn bóng, phải của em làm sao giờ đây. Em cái đẹp phát hòn. Đâu ai mà biết, đâu ai mà biết. Chẳng có giọt nước mắt để cho em rơi, cũng chẳng có gì đã thiết để nói nên lời. Sẽ chỉ mang đến thêm u sầu làm dấu yêu phai màu, chẳng biết ta phải đi về đâu. Giờ thì lời xin lỗi còn kịp thời, làm sao thì cảm xúc em nguôi rồi. Bao nhiêu lần như thế rồi, không còn cơ hội nào trôi nữa đâu. Tổn thương nhau bấy nhiêu ngày thôi. Tại vì anh Thâu đêm để nghĩ suy về em nhiều, thật ra có những điều làm cho anh không nhìn được xưa. Bấy lâu ta không nói nhau một câu nào, chờ trong tin nhắn chào, trở lại cảm giác như lúc trước. Có phải vì anh vẫn thường vô ý, chẳng suy nghĩ phải làm khiến em u sầu. Có phải vì anh chót vài câu nói chẳng làm nơi. Go stupid. She's smart like an A+ student. Rock down, right down, looking for your love right now. Ni話中意聽我講白話，你話中意聽我講八卦，你話中意我都中意你，你話中意我明知我中意病，你話我超百厭整鬆你耳釘。如果係個夢，我希望冇咁快會醒，希望每日瞓醒你都喺我身邊，瞓醒你唔喺度又點算新一天？超努力。Đây là chiếc hộp mà tôi thấy bên Trung hầu như nhà nào cũng có ít nhất một cái nha, thành ra tôi cũng tìm mua thử coi sao. Hai miếng băng keo đi kèm này phải nói là siêu chắc luôn nha mấy bà, tôi cực kỳ thích mấy cái thiết kế trong suốt như này nè, nên là dù bằng nhựa nhưng mà nhìn không hề rẻ tiền nha. Lý do mà nhà nào cũng có là do nó cực kỳ có ích luôn. Mấy bà có thể để mấy món văn phòng phẩm nè, hoặc là những món linh tinh ở nhà tắm như trang sức nè, cột tóc kẹp tóc nè, bông nè, hoặc là bông tẩy trang nè, thiệt sự là nên có ít nhất một cái nha mấy bà. Với em vẫn yêu cuộc đời mình thế thôi. Dừng này xung quanh em có biết bao nhiêu là những buổi trưa em dạo chơi trước sân nhà. Còn thêm trên vai bao thứ em phải để thăng, tự dưng một hôm trời mang anh đến đây. Vì em còn được thấy ánh mắt của em nhẹ nhìn anh, đôi tay để
우리들 만나고 헤어지는 모든 일들이 어쩌면 어린아들 놀이 같아. 슬픈 동화 속에 구름 타고 멀리 나르는 지금 요정들의 슬픈 이야기처럼. 그러나 우리들